Có cũng không nhiều lắm để anh gánh cho em, không cần gánh đâu. Thì em gánh được mà anh. Em có gánh được không? Nặng đấy. Có, em gánh được anh ạ. Để anh gánh cho nhá. Vâng, em gánh được mà. Em lên làm cái này đi. Có gánh được không? Có gánh được. Nặng đấy nhá. Cái gì đây? Rồi em ấy cho nó cân. Cân anh ạ, gánh được mà. Đi cẩn thận. Thì anh xiên bó cái này cho em gánh nhá. Cái này nó bé hơn. Rồi em vai nào. Em đừng sang bên kia. Mới thuận vai. Đấy. À. Em để cân vào. Được chưa? Gánh được không? Được, cũng Em không gánh được để đây anh gánh nốt cho. em gánh được mà. Nặng lắm. Anh gánh đi, anh đi sang bên kia anh gánh. Còn hai gánh, mỗi người một gánh anh ạ. Em mệt chưa? Không mệt đâu anh, nhìn anh này. Óng oi. Hết mồ hôi rồi. Thế cố gánh nữa nhá. Mỗi người một gánh nữa hết. Gánh này bé nó cũng nhẹ thôi. Đi cẩn thận nữa. Thế là cũng hết.
thì vào đây nghỉ đấy đã. Lúc nào máy lên thì tuốt luôn.
Vâng, anh chị. Anh đưa em không? Rồi bụi hết ở bàn đấy này. Hôm qua chị cũng tuốt rồi chục bao. Như chiều nhiều nhỉ. Của nhà chị 3-4 mảnh mà. Thế còn là chỗ em Hồng có mỗi mảnh 5-6 cúm. Thế cũng được rồi, mảnh như thế là tốt rồi. Uống nước đi hai em. Năm nay con bảo là đạt rồi đấy, năm ngoái thấy bảo lũ quấn đi hết. Năm ngoái thì cả xóm mà, cả xóm nước ngập lũ Năm ngoái hết cũng trồng nhiều nhưng mà lũ cuốn hết, năm nay tôi làm một tí thôi. Em mới chịu nước. uống nước đi. Nó còn rơi hết rồi cả người. Nhưng tốt gần gần nhà này không cháy được đâu, bụi lắm. Lúa này. Uống nước đi hai em. Vâng. Còn nhà cô Sáu thì nhiều thóc nhỉ. Của nhà cô cái mảnh ruộng ấy nó rộng. Không đẹp thật đấy. Tuốt xong rồi thì để buôn lúa ở nhà chị này, phơi cho viện này, mang về cho nhà thì cho vất vả. Chị Hoa bảo em mang về để nhà chị đấy rộng, sân rộng nữa ấy. Em mang sang bên đấy để xong em về đấy phơi cho dễ cũng được tiện. Nhà chị họ ai có cái sân rộng đấy, phơi đấy cũng tiện. Chứ còn nếu mà mang về cho nhà thì vất vả lắm. Chị bảo thế thì mang về nhà chị phơi thôi. Mà lúc nào em sát thì anh xuống em mang đi sát luôn, đỡ phải mang về vất vả lắm. Thôi chứ sắp tối rồi em đi về đấy. Em xin phép chị nhá. Lúc nào có thời gian về đây làm ruộng này, đây là chị chơi. Em giữ xe để anh bục. Anh binh. Em cứ ở đây đi, anh đi chở nốt. Chị Hoa đã đi làm rồi nhỉ? Còn một chuyến nữa nha. Ở đây hôm mai trời nắng thì khô. Chỉ nốt một chuyến nữa xong rồi về.
Mệt không anh? Bình thường em ạ. Lâu không làm nó hơi nhặn tí thôi. Thế bây giờ mình ra suối tắm cho nó mát nhỉ? Chỗ hôm nọ em bảo có đủng to to đấy á. Mấy hôm trước nó mưa chắc là nước nó trong lắm. Đây anh cũng chuẩn bị cả quần áo để bảo lên thu lúa cùng em, sau nữa bảo tôi có đi tắm thì anh mang quần áo thay đây. Ở đây này anh. Đùng này đi á. Đùng này nước sạch nhỉ. Thế nào thế này trước còn bé anh đi dân châu anh cũng hay tắm ở đây mà. Nơi này tắm nó mát lắm đấy nhỉ. Tắm trước. Áo ra. Đây chúng tôi giặt. Mát lắm em ạ. Đấy. Có biết bơi không? Bơi không? Chỗ sâu ngập người đấy. Ui, cái bên này sâu hơn này em này. Mát thế. Chỗ này có đến sâu đấy em ạ. Em có biết bơi không? Bơi thử thế nào? Bơi giỏi phết đây nhỉ. Đứng sang bên này cái nước chảy này mát lắm. Cái này mát, nước chảy mát lắm. Mát lắm. Em muốn lặn không? Thử lặn đi. Cho anh lặn được lâu hơn. Hôm đi hội thao đây. Hôm đấy anh mặc cái áo phông kéo co anh kẹp dây vào nách này. Nó bị xước cũng chưa khỏi hẳn. Sắp khỏi rồi. Em có gội đầu không? Anh gội cho. Không. Gội đầu với cho nó mát. Sau em gội đi thì đến về nhà em gội sau. Em lùi lên trên này, chỗ này nước chảy nó mát lắm. Thật là sảng khoái. Anh vừa ra mồ hôi nhằm nhặm tắm mát thiếu thế.
em em lại đây từ đây sao hai anh em mình thi bơi sao ai nhanh. Cái này sâu lắm, ngập đầu luôn. Thôi bơi. Nào. Bơi nhá, theo anh nhá. 2, 3. Ôi bằng nhau rồi. Mình lên đây này. Đấy, cái này ngon quá. Lâu lắm không đi tắm suối rồi, mát. Để anh gội đầu cho em. Thôi anh ạ, tí nữa về nhà em gội cũng được. Em ngại à? Không ạ. Em nhìn em gội đầu cho nó mát. Tí nữa về nhà em gội. Ôi, tắm tí nữa thì về đi em ơi. Mình đang làm nóng thế kia là tắm lâu nó hay bị cảm đấy. Vâng. Nó mát thì mát chốc lát thôi nhưng mà mình đang làm mệt thôi. Nhưng tắm lâu là nó hay bị cảm lắm. Đi về đi nhỉ? Đây trên này là quần áo. Bơi. Em bơi giỏi chưa? Chưa, còn bé em còn bơi giỏi hơn tôi, bây giờ lo lắm. Đây anh ra cho. Em cho ra phòng giặt vào cậu đi. Nó không là bằng tay rồi. Ở nhà anh còn dùng máy thôi. Cái núi đây anh bò cho nhanh. Thôi thì đi nữa giặt đi. Đây, quần áo lao động này. Không nhiều. Trước đây anh cũng giặt tay phốt mà. Bây giờ ở dưới mình dùng máy giặt thôi. Cái áo này của anh dày, có vỏ lắm.
cam chậu. Bên chỗ nhà em nước cũng không được to như này nhỉ? Nó bé hơn. Cái này nó mà vào mùa mưa thì chắc là cái đỉnh này nó nước to lắm ấy nhỉ? Vâng. Đây anh giặt nhé. Cái áo này của anh cái áo khoác nó dày lắm. Mát nhỉ em nhỉ? Được rồi.